Chào các bạn, như mình đã từng chia sẻ trong video 7 sức mạnh của tiềm thức thì tâm trí của con người gồm có hai lớp, đó là ý thức và tiềm thức. Trong đó thì tiềm thức chi phối tới 95% cuộc sống của chúng ta. Để có thể khai mở sức mạnh tâm trí bên trong một cách tối đa thì chúng ta cần biết cách lập trình tiềm thức sao cho đúng. Vì vậy trong cái video lần này mình sẽ chia sẻ cho các bạn bí quyết để lập trình lại tiềm thức dưới những lý giải khoa học. Đầu tiên, lập trình tiềm thức là gì? Thì các bạn cứ hình dung cái phần mềm máy tính á, để có thể hoạt động được thì người ta phải cài đặt vào trong cái phần mềm những cái thông tin cốt lõi thể hiện cái tính năng, đặc trưng, cách thức hoạt động của nó. Cái quá trình đó gọi là quá trình lập trình phần mềm. Thì lập trình tiềm thức nó cũng tương tự như vậy. Nó là cái quá trình mà bạn nạp vào trong tiềm thức của bạn những thông tin cốt lõi để tạo nên hệ tư tưởng, hệ quan điểm, hệ giá trị, cách mà bạn sẽ nhìn nhận, tiếp thu và phản ứng với thế giới xung quanh sau này. Cho nên bạn có bao giờ tự hỏi là tại sao những em bé mới chỉ có vài tháng tuổi, còn chưa biết đi, chưa biết nói, nhưng mà đã có những cái phản xạ hết sức tự nhiên. Ví dụ như là khi bị la mắng thì sẽ khóc này, khi được khen thì sẽ cười này, hay là khi bị bắt phải nhận lỗi, phải xin lỗi thì sẽ nhất quyết không chịu nhận lỗi. Tại sao với một đứa trẻ não bộ còn chưa hoàn thiện, ý thức còn chưa phát triển và cũng không hề được ai dạy cho những điều đó, nhưng nó lại hoàn toàn có thể phản xạ một cách tự nhiên như vậy? Thì đấy là do cái tiềm thức của chúng ta, cơ chế hoạt động của nó là tự nhiên, liên tục và vô điều kiện. Vì vậy, cái bí quyết để mà lập trình lại tiềm thức chính là sự lặp đi lặp lại của một thông tin nào đó, hay còn gọi là ám thị. Sự ám thị nó diễn ra thường xuyên trong cuộc sống của chúng ta và nó ảnh hưởng rất là lớn đến từng quyết định, từng phản ứng của bạn. Ngay từ nhỏ thì bạn hãy thử nhớ lại xem cái cách mà bạn học ngôn ngữ như thế nào. Có phải là bạn nghe người lớn lặp đi lặp lại một cái từ ngữ rất là nhiều lần cho đến khi bạn tự có thể phát ra cái từ đó một cách rất là tự nhiên, cho đến việc mà bạn học cầm đũa, bạn học đi, bạn học đạp xe, bạn học đánh vần, học viết chữ vân vân á. Tất cả đều là cái quá trình mà bạn lặp đi lặp lại những cái hoạt động đó rất là nhiều lần cho đến khi nó trở thành cái phản xạ vô điều kiện của bạn. Rồi khi mà bạn tiếp xúc với những mối quan hệ xã hội thì bạn dần hình thành được cái phản xạ là tiếp xúc với người lớn tuổi hơn thì sẽ như thế nào, tiếp xúc với người nhỏ tuổi hơn thì sẽ như thế nào, cho đến những cái quan điểm, những cái chuẩn mực chung của cả xã hội. Giàu có là như thế nào, xinh đẹp là như thế nào là hạnh phúc, thế nào là thành công, muốn được công nhận, muốn được nể trọng thì phải như thế nào. Tất cả những cái đó, dù là tiêu cực hay là tích cực, thì khi mà cả xã hội cứ lặp đi lặp lại như vậy thì dần dần nó cũng được lập trình vào trong tiềm thức của bạn và nó trở thành cái niềm tin, cái quan điểm sống của bạn. Cho nên là nếu như bạn đang cảm thấy chán nản với cuộc sống hiện tại, muốn thay đổi nó, hoặc bạn có những ước mơ, những hoài bão muốn biến thành hiện thực, thì việc đầu tiên bạn cần làm đó là hãy lập trình lại tiềm thức của bạn bằng cách ám thị vào nó những niềm tin mới, những quan điểm mới. Nói về việc ám thị thì có 3 cách ám thị quan trọng nhất mà bất kể một ai hiểu về cơ chế của tiềm thức đều áp dụng. Cách ám thị đầu tiên chính là ám thị bằng suy nghĩ của bạn, hay còn gọi là tự kỷ ám thị. Bạn cần hiểu được rằng là bất kể một điều gì, dù là tiêu cực hay tích cực, dù là có lý hay cực kỳ vô lý, thì chỉ cần nó được lặp đi lặp lại, nhắc đi nhắc lại trong tâm trí bạn đủ lâu thì nó sẽ dần dần tạo nên cái niềm tin ở trong bạn. Cho nên có những cái niềm tin mà nó đã ăn sâu bám rễ trong tâm trí của chúng ta rất là lâu, tưởng chừng rất khó thay đổi, nhưng trên thực tế thì hoàn toàn có thể thay đổi được. Chỉ cần bạn lặp đi lặp lại một cái niềm tin mới trong tâm trí của bạn đủ lâu thì dần dần bạn sẽ nhận ra là không biết từ lúc nào suy nghĩ và hành động của bạn đã bắt đầu chuyển hướng theo cái hướng mới đó, và cuộc sống của bạn sẽ cứ thế mà được thay đổi theo. Những tỷ phú trên thế giới họ rất là hiểu về cái cơ chế hoạt động này của tiềm thức, cho nên họ luôn dành ra những cái khoảng thời gian trong ngày để mà yên tĩnh suy ngẫm về những điều họ mong muốn. Ví dụ như là Donald Trump, Tổng thống Mỹ, khi mà mình tìm hiểu về tiểu sử của ông ấy thì mình biết rằng là mỗi một ngày ông ấy luôn dành ra 10 phút để ngồi yên tĩnh trong phòng làm việc và suy ngẫm về tiền bạc và sự giàu có.
và ông ấy làm cái điều đó trong suốt cuộc đời mình kể từ khi còn rất là trẻ. Tương tự như vậy với tất cả những người thành công nổi tiếng ở trên thế giới như là Barack Obama, hay là Jack Ma, hay là Tony Robbins. Nếu như bạn đang rất tự ti về bản thân mình thì dù có cố tỏ ra vẻ bên ngoài như thế nào á, có cố ăn mặc đẹp, có cố nói năng hoạt động bên ngoài như thế nào á, thì nó cũng không thể thay đổi được cái bản chất bên trong về cái tâm trí của bạn là bạn rất tự ti về bản thân. Cho nên để muốn thay đổi hoàn toàn con người mình trở thành một con người tự tin á, thì trước tiên là bạn cần phải thay đổi những cái niềm tin về bản thân mà bạn đã lập trình vào trong tiềm thức của bạn. Hãy dành thời gian để lắng nghe, lặp đi lặp lại những cái khẳng định tích cực. Trên YouTube bây giờ có rất nhiều những cái video về những khẳng định tích cực trong mọi lĩnh vực, từ tiền bạc, từ sự giàu có, sự xinh đẹp, tình yêu, hạnh phúc, năng lượng tích cực, vân vân á. Và ngay trong chính kênh YouTube của mình cũng có những cái video dẫn thiền hay là video về khẳng định tích cực, về sự giàu có, về năng lượng tích cực đó. Mình cũng đã làm rất là nhiều. Thì hãy dành thời gian trong ngày, có thể là trước khi đi ngủ, khi mới thức dậy, hoặc bất kỳ lúc nào bạn rảnh rỗi, để nghe lặp đi lặp lại những cái khẳng định đó. Thì dần dần á, sau một vài tuần, bạn sẽ bắt đầu thấy có những cái chuyển biến rất là tinh tế ở trong suy nghĩ của các bạn. Nó sẽ tạo nên những cái thói quen mới, những cái lối sống mới, và nó sẽ hình thành nên cái cuộc sống mới của các bạn. Cho nên cái cách đầu tiên để mà lập trình lại tiềm thức chính là hãy ám thị vào nó những lời khẳng định tích cực để xây dựng một cái niềm tin mới. Cách thứ hai để lập trình lại tiềm thức chính là ám thị ngoại vi, tức là sử dụng cái tác động của mọi người xung quanh để ám thị lên tâm trí của mình. Đây là cái cách mà rất được những nhà quảng cáo, những người làm marketing họ thường sử dụng. Bạn cứ để ý á, có những cái điều mà mới đầu á, bạn không hề quan tâm, bạn không hề tin. Nhưng sau khi cứ nghe mọi người xung quanh nói đi, nói lại, nhắc đi, nhắc lại, ngày này qua ngày khác á, thì dần dần á, bạn cũng bắt đầu tò mò, bắt đầu hứng thú, bắt đầu tìm hiểu và bắt đầu tin từ lúc nào không hay. Cho nên có những cái sản phẩm mới, ban đầu bạn không hề hào hứng, không hề quan tâm đến nó. Nhưng rồi khi mà bạn thấy nó cứ xuất hiện liên tục ở trên những trang mạng xã hội này, rồi bạn thấy những người nổi tiếng, giàu có sử dụng nó này, và bạn thấy những người hàng xóm, những người bạn bè của mình cứ liên tục nhắc đến nó, thì bạn cũng sẽ bắt đầu tìm hiểu, bắt đầu quan tâm xem nó là gì, và thậm chí cuối cùng bạn còn mua nó về dùng nữa. Thì đó chính là sức mạnh tác động lên tâm trí của chúng ta của phương pháp ám thị ngoại vi. Bởi vậy khi mà bạn đang muốn thu hút một cái điều gì đó về cuộc sống của bạn á, thì hãy tạo ra một cơ hội để được nghe mọi người xung quanh nhắc đến cái điều đó thật là nhiều lần. Cách thứ nhất là bạn có thể tham gia vào một cái cộng đồng, những người có chung cái niềm tin, chung cái sự quan tâm đó với bạn. Bạn hay thấy là những người mà họ tu học theo Phật Pháp chẳng hạn, thì họ sẽ thường hay lên chùa này, hay tham gia những buổi tụng kinh, hay đi nghe giảng Pháp, hay kết giao với những người mà có cùng cái quan điểm tu tập với họ. Hoặc đơn giản là cái việc học ngoại ngữ á, bạn cứ để ý á, có những người họ bỏ rất là nhiều tiền để học ngoại ngữ, họ học rất là nhiều năm, nhiều tháng, nhưng mãi mà không nói được. Nhưng mà chỉ cần họ đi ra nước ngoài sống khoảng 2 đến 3 năm thôi, thì bạn thấy rằng là lúc đấy á, họ sẽ nói được tiếng Anh như gió luôn. Cho nên á, để mà tận dụng cái phương pháp ám thị ngoại vi á, thì cái cách đầu tiên là bạn hãy tham gia vào một cái cộng đồng, một cái nhóm, nơi mà có rất nhiều người cùng chung cái quan điểm, cái sở thích đó với bạn. Cái cách thứ hai là hãy khéo léo gợi nhắc về cái điều đó đối với những người xung quanh bạn. Ví dụ như là bạn đang muốn thu hút một cái học bổng đi học ở bên Mỹ đi, thì bạn hãy khéo léo gợi nhắc về hình ảnh của nước Mỹ đến tất cả những người đang ở xung quanh bạn. Nhưng với cái cách này á, thì chúng ta nên thực sự là khéo léo. Bởi vì nếu mà không á, thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là nói trước bước không qua. Ví dụ như là bạn đang quan tâm đến việc thu hút học bổng đi du học Mỹ, đúng không? Mà bạn lại nói với người xung quanh rằng là tôi đang rất muốn đi du học ở Mỹ, tôi đang vừa mới áp học bổng đi du học ở Mỹ, thì rất dễ bạn sẽ nhận được những cái quan điểm trái chiều. Ví dụ như là thôi đừng có mơ mộng nữa, khó lắm, không được đâu. Thôi đi du học Mỹ thì có gì hay ho đâu. Thôi kiếm học bổng Mỹ khó lắm, không được đâu. Thì tất cả những cái quan điểm tiêu cực đó nó sẽ phản lại bạn, nó sẽ lập trình vào trong tiềm thức của bạn những cái niềm tin tiêu cực, và như thế là bạn sẽ rơi vào cái tình trạng nói trước bước không qua. Bởi vậy á, với cái cách này thì bạn cần phải khéo léo một chút. Hãy gợi nhắc cho những người xung quanh về cái hình ảnh đó một cách chung chung,
chứ đừng nhắc đến những cái mục tiêu, những cái dự định của bạn cho họ biết. Ví dụ như là việc đi du học Mỹ thì bạn chỉ cần nói với những người xung quanh rằng là: chị nghĩ sao về nước Mỹ? Nước Mỹ đẹp thật đấy nhỉ? Tôi vừa mới có một người bạn mới đi du học Mỹ xong, bạn ấy bảo bên đấy sướng cực luôn. Chị có thích xem phim Mỹ không? Có thích nghe nhạc Mỹ không? Đó, bạn chỉ cần gợi nhắc những cái hình ảnh về nước Mỹ để cho những người xung quanh bạn cũng liên tưởng tới cái hình ảnh đó, và họ bắt đầu trò chuyện, bắt đầu bàn luận về hình ảnh của nước Mỹ, thì khi đó là đủ để bạn lập trình lại cái tiềm thức của bạn rồi. Cho nên cái cách thứ hai để mà lập trình lại tiềm thức á, chính là hãy ám thị ngoại vi, sử dụng sức mạnh của cộng đồng, của những người xung quanh để lập trình lại cái niềm tin trong tâm trí của mình. Cái cách cuối cùng, cách thứ ba, chính là ám thị bằng hành động. Hay nói cách khác là tạo ra những cái thói quen lặp đi lặp lại nhiều lần trong cuộc sống của các bạn. Ví dụ như là bạn đang muốn trở nên xinh đẹp hơn, khỏe mạnh hơn chẳng hạn, thì bạn hãy tạo ra một danh sách những cái công việc hướng tới cái việc đó và lặp đi lặp lại nó trong một khoảng thời gian đủ lâu. Có thể là ngủ sớm hơn trước này, dậy sớm hơn trước này, chú trọng đến việc ăn uống hơn, dành 15-20 phút mỗi ngày để tập luyện, tìm hiểu về cách chăm sóc da, chăm sóc tóc, tìm hiểu về những cái gu thời trang. Hãy liệt kê ra những cái danh sách những việc mà bạn có thể làm và lặp đi lặp lại nó đến khi nó trở thành một cái thói quen mới của bạn, thì nó sẽ hằn vào trong cái tiềm thức và nó trở thành một cái niềm tin, một cái quan điểm, một cái lối sống mới. Người ta đã chứng minh được rằng là thời gian để mà con người hình thành một cái thói quen mới ấy là 21 ngày. Cho nên bạn chỉ cần 21 ngày cứ lặp đi lặp lại những cái việc làm mới đó thì nó sẽ trở thành cái thói quen của bạn. Cho nên để mà thay đổi cuộc sống á, thì thay đổi bên ngoài thôi là chưa đủ, mà chúng ta cần phải thay đổi thực chất từ chính bên trong mình. Và để thay đổi được cái thực chất ở bên trong mình á, thì chúng ta cần phải lập trình lại tiềm thức. Và để lập trình lại tiềm thức thì không gì hơn chính là cái phương pháp ám thị. Đó chính là cái chìa khóa, là những cái công cụ tối cao mà tất cả những người thành công, những người giàu có, những tỷ phú cho đến những chính trị gia ở trên thế giới, họ luôn áp dụng trong cuộc sống của họ mỗi ngày. Cho nên trong cái video hôm nay thì mình đã chia sẻ cho các bạn những cái công cụ quan trọng đó, những cái chìa khóa đó. Còn việc bạn cầm cái công cụ đó, cái chìa khóa đó để mở khóa cái cánh cửa sức mạnh tâm trí của bạn như thế nào thì hoàn toàn là phụ thuộc vào chính các bạn. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn quan tâm đến chủ đề về tu tập, chữa lành, phát triển bản thân thì hãy đăng ký kênh và để lại bình luận cho mình được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.